Are you crazy? Khốn nạn. Tao xem mày là bạn tốt. Tao gả em họ cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không ra gì. Nè, anh là ai mà xâm phạm quyền riêng tư của tôi? Nó đã có vợ rồi. Mày ăn ở với đó. Mày là kẻ trộm cắp. Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không xen vào. Hôm nay tôi muốn nói chuyện với mày với tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày biết đấy. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không xen vào. Hôm nay tôi muốn nói chuyện với mày với tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày biết đấy. Thằng khốn nạn. Thằng khốn nạn. Thằng khốn nạn. Tao xem mày là bạn tốt. Tao gả em họ cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không ra gì. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không ra gì. Thằng khốn nạn. Thằng khốn nạn. Thằng khốn nạn. Thằng khốn nạn. Tao xem mày là bạn tốt. Tao gả em họ cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không ra gì. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không ra gì. I hate this. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. I don't like this. I hate this. Are you crazy? Are you crazy? Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. I hate this. What this? Crazy. I hate this. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Thằng khốn nạn. Tao xem mày là bạn tốt. Tao gả em họ cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không ra gì. Nè, anh là ai mà xâm phạm quyền riêng tư của tôi? Nó đã có vợ rồi. Mày ăn ở với đó. Mày là kẻ trộm cắp. Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không xen vào. Hôm nay tôi muốn nói chuyện với mày với tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày biết đấy. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Are you crazy? Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Thằng khốn nạn. Thằng khốn nạn. Thằng khốn nạn. Thằng khốn nạn. Tao
xem mày là bạn tốt. Tao gả em họ tao cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không tên gì. Nè, anh là ai mà xâm phạm quyền riêng tư của tôi? Nó là có vợ rồi. Mày ăn ở với đó, mày là kẻ phạm pháp. Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn ăn ai là chuyện của tao. I hate this! Chuyện gia đình của mày tao không xen vào. Hôm nay tao cũng nói chuyện với mày với tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày đến đây. Ly dị rồi. Tao muốn ăn ai là chuyện của tao. Ly dị rồi. Tao muốn ăn ai là chuyện của tao. Thằng khốn nạn. Thằng khốn nạn. Thằng khốn nạn. Tao xem mày là bạn tốt. Tao gả em họ tao cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không tên gì. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không tên gì. Thằng khốn nạn. Thằng khốn nạn. Tao xem mày là bạn tốt. Tao gả em họ tao cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không tên gì. Nè, anh là ai mà xâm phạm quyền riêng tư của tôi? Nó là có vợ rồi. Mày ăn ở với đó, mày là kẻ phạm pháp. Are you crazy? Thằng khốn nạn. Oh, I don't like this. I hate this! Thằng khốn nạn. Tao xem mày là bạn tốt. Tao gả em họ tao cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không tên gì. Nè, anh là ai mà xâm phạm quyền riêng tư của tôi? Nó là có vợ rồi. Mày ăn ở với đó, mày là kẻ phạm pháp. Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn ăn ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không xen vào. Hôm nay tao cũng nói chuyện với mày với tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày đến đây. Khốn nạn. Mày khi dễ gia đình tao. Mày chỉ nói kêu giang hồ đánh tao hả? Thằng Giang đánh hay không? Em khổ quá anh ơi. Are you crazy? I hate this! Anh cứ vậy hoài à, em không biết làm sao hết. Là đàn ông mà đi đánh phụ nữ không có hay đâu. Con nhỏ em của ông á, nó cũng không có vừa. Mọi chuyện của gia đình không phải ở chung, làm kể cho thiên hạ nghe. Anh sống vậy mà chịu được, sống không được thì chia tay. Ly gì? Sao phải ly gì? Chán sống cuộc sống của nhân quá dở cực. I don't like this. Are you crazy? Anh hù là Con bán hết căn nhà này. tống cổ em đi cô. Cái thằng này không nói chuyện bằng miệng nó. Con đâu phải họ của tao. Mày không có quyền đánh nó. Nếu như anh không dám làm gì á thì để em thuê người làm. Mày đã biết rồi, tao nói thẳng luôn. Tao với mày chấm dứt đi cho xong. Khốn nạn. Anh Khang ngoại tình và con nhỏ đó chính là người thuê giang hồ đâm anh. Thằng khốn nạn. Tao xem mày là bạn tốt. Gả em họ tao cho mày. Are you crazy? Are you crazy? Oh, I don't like this. Oh, I don't like this. I hate this! Thằng khốn nạn. Tao xem mày là bạn tốt. Tao gả em họ tao cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không tên gì. Nè, anh là ai mà xâm phạm quyền riêng tư của tôi? Nó là có vợ rồi. Mày ăn ở với đó, mày là kẻ phạm pháp. Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn ăn ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không xen vào. Hôm nay tao cũng nói chuyện với mày với tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày đến đây. Khốn nạn. Mày khi dễ gia đình tao. Mày chỉ nói kêu giang hồ đánh tao hả? Nè, tha lỗi đây được. Oh, I don't like this. I hate
ở với đứa con gái không cái gì. Nè, anh là ai mà xâm phạm quyền riêng tư của tôi? Nó là có vợ rồi, mày ăn ở với đó, mày là kẻ cộng tác. Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không xen vào. Hôm nay tôi muốn nói chuyện với mày với tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày đến đây. Thằng khốn nạn, tao xem mày là bạn tốt, tao gả em họ nó cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không cái gì. Nè, anh là ai mà xâm phạm quyền riêng tư của tôi? Nó là có vợ rồi, mày ăn ở với đó, mày là kẻ cộng tác. Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không xen vào. Hôm nay tôi muốn nói chuyện với mày với tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày đến đây. Thằng khốn nạn. I hate this. Thằng khốn nạn. Oh, I don't like this. Oh, I don't like this. Are you crazy? Oh, I don't like this. Oh, I don't like this. Are you crazy? Thằng khốn nạn. Tao xem mày là bạn tốt, tao gả em họ nó cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không cái gì. Nè, anh là ai mà xâm phạm quyền riêng tư của tôi? Nó là có vợ rồi, mày ăn ở với đó, mày là kẻ cộng tác. Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không xen vào. Hôm nay tôi muốn nói chuyện với mày với tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày đến đây. Khốn nạn, mày khi dễ gia đình tao. Mày với nó kêu giang hồ đánh tao hả? Được rồi. Thằng Khang đánh em phải không? Em khổ quá anh ơi. Are you crazy? I hate this. Anh cứ vậy hoài à, em không biết làm sao hết. Là đàn ông mà đi đánh phụ nữ không có hay đâu. Con nhỏ em của ông á, nó cũng không có vừa. Mọi chuyện trong gia đình không phải ở chút, làm kể cho thiên hạ nghe. Anh sống vậy cũng chịu được, sống không được thì chia tay. Ly gì? Sao phải ly gì? Rất chán sống cuộc sống hôn nhân. Quá nhiều áp lực. Anh phải khổ. I hate this. Là Con bán hết căn nhà này. tống cổ em đi cô. Cái thằng này không nói chuyện bằng miệng nó được rồi. Con đâu phải là không muốn tao. Mày không có quyền đánh nó. Nếu như anh không dám làm gì thì để em thuê người làm. Mày đã biết rồi. Nói thẳng nó luôn. Tao với mày chấm dứt đi cho xong. Khốn nạn. Anh Khang ngoại tình và con nhỏ đó chính là người thuê giang hồ đâm anh. Thằng khốn nạn, tao xem mày là bạn tốt, gả em họ nó cho mày. I don't like this. Oh, I don't like this. I hate this. Oh, I don't like this. I hate this. Are you crazy?
crazy? Thằng khốn nạn, tao xem mày là bạn tốt, tao gả em họ nó cho mày. Are you crazy? Oh, I don't like this. Are you crazy? Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không cái gì. Nè, anh là ai mà xâm phạm quyền riêng tư của tôi? Tối nay có vợ rồi, mày ăn ở với đó, mày là kẻ cộng tác. Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không sẽ vào. Hôm nay tao muốn nói chuyện với mày, chỉ tư cách là hai thằng bạn. Don't like this. Are you crazy? Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày biết đấy. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Don't like this. I don't like this. Oh, I don't like this. I hate this. Are you crazy? I hate this. Chuyện gia đình của mày tao không sẽ vào. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không cái gì. Thằng khốn nạn, tao xem mày là bạn tốt, tao gả em họ nó cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không cái gì. Nè, anh là ai mà xâm phạm quyền riêng tư của tôi? Tối nay có vợ rồi, mày ăn ở với đó, mày là kẻ cộng tác. Are you crazy? Are you crazy? Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn quen ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không sẽ vào. Hôm nay tao muốn nói chuyện với mày, chỉ tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày biết đấy. Khốn nạn, mày khi dễ gia đình tao, mày đi nói kêu giang hồ đấm tao hả? Nè, hai anh thôi đi. Are you crazy? Anh cứ vậy hoài à, em không biết làm sao hết. Là đàn ông mà đi đánh phụ nữ không có hay đâu. Con nhỏ em của ông á, nó cũng không có chừa. Mọi chuyện trong gia đình không phải ở chung là kể cho thiên hạ nghe. Anh sống vậy mà cũng chịu được, sống không được chia tay. Ly gì? Sao phải ly gì? Thích dáng sống cuộc sống hôn nhân quá nhiều áp lực. Anh còn hù là Con bán hết căn nhà này. không hỏi anh đi cô. Cái thằng này Oh, I don't like this. I hate this. Không nói chuyện bằng miệng nói chuyện bằng tim. Con đầu mày họ của tao, mày không có quyền đánh nó. Nếu như anh không dám làm gì á thì để em thuê người làm. mày đã biết rồi thì tao nói thẳng luôn. Tao với mày chấm dứt đi cho xong. Khốn nạn! Anh Khang ngoại tình và con nhỏ đó chính là người thuê giang hồ đâm anh. Thằng khốn nạn,
Tao xem mày là bạn tốt. Cái mà hỏi nó cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không ra gì. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Kể từ ngày hôm nay không còn tình nghĩa gì nữa. I hate this! I hate this! I hate this! Are you crazy? Like this. Oh, I don't like this. Oh, I don't like this. I hate this. Are you crazy? Oh. Oh, I don't like this. I hate this. Are you crazy? Are you crazy? I don't like this. Oh, I don't like this. Oh, I don't like this. Are you crazy? Are you crazy? Are you crazy? Are you crazy?
Are you crazy? Crazy? I hate this! I hate this! Thằng khốn nạn, tao xem mày là bạn tốt, tao gả em họ lên cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không ra gì. Nè, anh là ai? Mà sao mặc quyền riêng tư của tôi? Nó này có vợ rồi, mày ăn ở với đó, mày là kẻ cộng tác. Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn ăn ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không xen vào. Hôm nay tao muốn nói chuyện với mày với tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày đến đây. Khốn nạn, mày khi dễ gia đình tao, mày cũng nói kêu em một đống tao hả? Are you crazy? Oh, I don't like this. I hate this. I hate Nè, hai anh thôi đi được không? Thằng Khang đánh em phải không? Em khổ quá anh ơi. Anh cứ vậy hoài à. Em không biết làm sao hết. Là đàn ông mà đi đánh phụ nữ không có hay đâu. Con nhỏ em của ông á, nó cũng không có vừa. Mọi chuyện của gia đình không phải thở một chút, làm kệ cho thiên hạ nghe. Không chịu được. Sống không được thì chia tay. Ly gì? Sao phải ly gì? Nó chán sống cuộc sống hôn nhân, quá nhiều áp lực. Anh còn thù là Con bán cái căn nhà này. I hate this! Oh, I don't like this! I hate this! I hate this! Thằng khốn nạn, tao xem mày là bạn tốt, tao gả em họ lên cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không ra gì. nè, anh là ai? Mà sao mặc quyền riêng tư của tôi? Nó này có vợ rồi, mày ăn ở với đó, mày là kẻ cộng tác. Tụi tao ly dị rồi. Tao muốn ăn ai là chuyện của tao. Chuyện gia đình của mày tao không xen vào. Hôm nay tao muốn nói chuyện với mày với tư cách là hai thằng bạn. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Mày đến đây. Khốn nạn, mày khi dễ gia đình tao, mày cũng nói kêu giang hồ đấm tao hả? Oh, I don't like this! Nè,
Anh cứ vậy hoài à, em không biết làm sao hết. Là đàn ông mà đi đánh phụ nữ không có hay đâu. Con nhỏ em của ông á, nó cũng không có vừa. Mọi chuyện trong gia đình không phải ở chút là kể cho thiên hạ nghe. Anh sống vậy cũng chịu được, sống không được thì chia tay. Ly gì? Sao phải ly gì? Tôi chán sống cuộc sống hôn nhân, quá nhiều áp lực. Anh còn hù là Con bán hết căn nhà này. tống cổ em đi cô. Cái thằng này không nói chuyện bằng miệng nó được rồi. Con đầu mày mày không có quyền đánh nó. Nếu như anh không dám làm gì á, để em thuê người làm. Mày đã biết rồi. Oh, I don't like this. Oh, I don't like this. Are you crazy? Oh, I don't like this. Oh, I don't like this. I hate this. Are you crazy? Nói thẳng luôn, tao với mày chấm dứt đi cho xong. Khốn nạn! Anh Khang ngoại tình, là con nhỏ đó chính là người thuê giang hồ đâm anh. Thằng khốn nạn, tao xem mày là bạn tốt. Cái bỏ nó cho mày. Không ngờ mày lại ăn ở với đứa con gái không cái gì. Tao với mày không có bạn bè gì hết. Ngày hôm nay không còn tình nghĩa gì nữa. Tao nói tao mày mà đi phá hoại gia đình người ta nữa, có ngại á. Cũng chỉ muốn đánh cho hả giận, nhưng người đàn ông này vô tình làm tắt thợ Khang. Thay vì tỉnh táo đưa nạn nhân đi cấp cứu, I hate this. I hate this. Oh, I don't like this. Are you crazy? Hùng chọn cách bỏ trốn và cũng bị lực lượng công an bắt ngay sau đó. Trước hội đồng xét xử, bị cáo cũng thành khẩn nhận mọi tội lỗi. Một phần, gia đình nạn nhân cũng làm đơn xin giảm nhẹ hình phạt cho hung thủ, nên Nguyễn Văn Hùng đã nhận 16 năm tù giam. Chỉ vì một phút thiếu suy nghĩ mà giờ đây phải nhận một bản án mà chính mình cũng không ngờ tới. Chắc chắn Hùng đứng sau song sắt phải nhìn ngẫm lại tội lỗi mà y đã gây ra để cải tạo cho tốt, hy vọng có ngày ra tù và hòa nhập với xã hội. Tao nói cho mày biết, chuyện trong gia đình không phải ở chút là kể cho thiên hạ nghe. Are you crazy? Đó là anh trai tôi buồn thì tôi tâm sự với anh, có gì sai. Mày buồn cái gì? Mọi chuyện là do mày kiếm chuyện mới thành như vậy đó. Là vợ chồng phải cùng nhau có cái nhìn và có tiếng nói chung để xây dựng tổ ấm. Có thể Ngọc đôi khi hay lớn tiếng, nhưng Khang cũng nên vì hạnh phúc mà nhịn vợ mình, chứ không nên dùng những hành vi bạo lực để giải quyết mâu thuẫn. Are you? You crazy? Thôi em đừng quét nữa. Em ngồi xuống đi, mình nói chuyện chút xíu. Chuyện gì thế anh? Sau này chuyện gì của gia đình mình em cũng đừng kể cho bên ngoài nghe nha. Bên ngoài nào đâu, em buồn quá nên em mới kiếm anh hai tâm sự thôi mà. Anh cũng biết
là em phải lo chuyện nhà cửa bếp núc trong gia đình. Anh cũng phải lo công việc bên ngoài, áp lực mọi thứ. Có gì em thông cảm cho anh nha. Em biết mà, nhưng anh làm cái gì thì làm, đừng có nặng lời với em là được. Anh hứa mà. Hứa đó. Thì anh cũng kêu nó ly dị đó, mà nó có chịu đâu. Nếu như anh không dám làm gì á thì để em thuê người làm. Anh yên tâm, bạn bè xã hội em nhiều lắm, muốn sống hay chết đều có giá hết. Thuê giang hồ xử lý người khác là một hành động vi phạm pháp luật. Là người có học thức, Khang không nên nghe theo lời người tình mà hành xử như vậy với Hùng. Anh yên tâm, bạn em dân xã hội nhiều lắm, muốn sống hay chết đều có giá hết. Thôi đi em, chúng mình đều lớn, tất cả mọi chuyện đều có giải quyết hết. Are you crazy? Oh, I don't like this. I hate this. Crazy. I don't know. Like this. Oh, I don't like this. Are you crazy? Anh sợ hả? Sợ thì không sợ, nhưng mà chuyện không có đáng, dính tới pháp luật, phiền phức lắm. I don't like this. Are you crazy? Cái thằng này hết có nổi rồi. Tại sao phải ly dị? Anh còn hù là bán hết nhà cửa, tống cổ em đi cô. Tuổi đời của Ngọc còn trẻ, nếu như không giữ được Khang thì cũng không nên níu kéo. Hùng cũng phải ý thức được chuyện Khang không còn yêu thương em họ của mình, để có những hướng xử lý tích cực, tránh nóng giận mà mất bình tĩnh. Cái thằng này riết còn không nói chuyện bằng miệng nó được mà. Thôi anh à, nếu mà anh ấy đã muốn chia tay thì em giải quyết cho xong. Hết duyên hết nợ, níu kéo được cái gì đâu. Nhưng mà chính anh ngày xưa mai mối cho hai đứa, mà bây giờ hôn nhân tụi bay hở dở như vậy, thiệt tình. Có sao đâu anh. Anh Khang đã không phải là một người chồng tốt, thì em mong sau này em gặp được một người tốt hơn, người ta lo được cho em hơn. Cố gắng lên em nha. Anh đã nói chuyện với thằng Khang rồi, mà mày á, 11 chuyện của nó đừng có xen vô, đừng có gò bó, đừng có hạch sách cái quá. Nó cũng có công việc riêng của nó, nghe chưa? Em biết rồi, thì từ giờ em sẽ nhẹ nhàng với anh hơn. Anh sẽ cố gắng gặp gũi với nó để hàn gắn hai chồng mày, yên tâm. Em cảm ơn anh nhiều nha.
I hate this! Oh, I don't like this. Are you crazy? Are you? Crazy!